vị và các bạn thân mến, Hội thảo du học trực tuyến của chúng ta sẽ chính thức bắt đầu sau giây lát. Hội thảo này đang được phát trực tiếp tại Facebook ADC Du học và sẽ phát lại trên kênh YouTube ADC Du học. Quý vị hãy like, đăng ký và nhấn vào chuông ở dưới phần bình luận của YouTube ADC Du học để được theo dõi các hội thảo tiếp theo của chúng tôi. Trước khi bắt đầu hội thảo, xin mời các quý vị và các bạn cùng đi thăm những địa danh và khu học xá của trường.
Brazil, Kyrgyzstan, Tunisia, Palestine, Pakistan, Vietnam, Ecuador, India, Pakistan. In education, the multicultural point of view is very important, and also the technological means are very enriching. The student life is very social active. Study in Hungary teach me how to face change in your life with your studies. This time has been full of new experiences, challenges that have made me grow academically and also as a person. Every day is like amazing. I see everything new over here, like a new opportunities, something new to learn, a lot of new people over here. Coming to Hungary, I never felt homesick because people over here treated me like I was at home, speaking with me in the trans as if I am Hungarian. You can easily go out there, meet new people, have some nice talk, and boom, you have new friends. The safety is very important in Hungary because you can go anywhere at all times and you'll sure be safe. I like the beauty of nature from the Lila Forest in the east to the Lake Balaton in the west. My favorite thing in Hungary is the atmosphere in the campus, and I get to know different people, friends, professors, teachers, and especially Hungarian food. I feel that I can reach everything here. Definitely people, because of the sheer exuberance that they exhibit every now and then. I believe its location and utter uniqueness in the region, making it easier for us to be mobile and travel. Multicultural, vibrant, Special. Opportunity. Exhilarating. Amazing. Great. Exquisite. Glamorous. Inspiring. Don't miss Hungary, you will love it. If you have a chance to come here, put as much as effort as you can and come because it is worth for the entire life. Come, enjoy studying and enjoy the culture. Be generous because you will meet the Hungarians. They are so generous and open heart for you. Like they're gonna welcome in every possible way as much as they can. Once you get into Hungary, make a discovery. Join the alumni. Don't wait until you graduate before you be. Because when you join before you graduate, you have more experience before you graduate and you know the path you should go. And even while you are a member of the alumni before you graduate, you have a good mentorship that can direct you on your path. So as soon as you graduate, you know what to do next. Well, Hungary is really amazing country. You will see lots and lots of things here. Especially if you are coming to Hungary, don't forget to experience thermal bath and spa. It's amazing. Very delicious dishes to taste. There are many beautiful cities you can enjoy your summer, and even winter we have got places you can do your skating. So Hungary is a very diverse cultural place. Just be focused and be open because you are going to win a new culture. Don't be scared that how things gonna come because we don't speak Hungarian, but you're gonna learn from the bus stations, from everywhere you're gonna learn it. So just be confident, and whatever you are going to do, it's gonna be amazing. Just come with your heart and let it be. Enjoy. Hungary is the best place to study. You should come here. You will find everything that would enable you to study and become the best that you have ever wanted to be.
in Woodridge, and I'm from the US. I'm Timur, I'm from Russia. My name is In, and I'm from South Korea. From miles away, I better speak up if I got something to say, 'cause it ain't over until she sings. You had your reasons. Hello, my name is Mira. I come from China. I'm Nisha and I'm from Singapore. My name is Daniel and I'm from Ecuador. Until she sings. I just need to get it off my chest. Yeah, more than you know. Yeah, more than you know. You should know that baby you're the best. Yeah, more than you know. My name is Mara. I'm from Iran. Rebecca and I'm from Sweden. I'm Nikki. I came from Bulgaria. Carlos, Brazil. Your good intentions are sweet and pure, but they can never tame a fire like you. I am Devamit Chupai Chakrabarti from Calcutta, India. Mother, and I'm from Syria. My name is Muchangnan. I'm from Turkey. I'm from Cameroon. My name is Juan Manuel and I'm from Mexico. It's Jose Ahmed and I'm from Norway. Yawana from Serbia. My name is Mohammed Shihabul Alam. I came from Bangladesh. My name is Yazan Ibrahim Fahmi Milham. I'm from Jordan. My name is Constanza. I'm coming from Portugal, Lisbon. I pretty much knew right away when I entered. Everyone had this great energy and vibe. Everyone was super welcoming with me. I know that there are so many people, international students like me. We were all lost in the beginning, but we all became great friends in the welcome weekend. We just had a lot of fun there, and the teachers are also super supportive. The best part of the welcome weekend was probably the boat rides. We went on the boat rides on the Danube, and I just met a lot of people on the boat.
We had dinner there. We got to enjoy the beautiful views all around Budapest. Second day was amazing. We bonded a lot, and I met people not only from my course, not only from art faculty, but from business, from tourism, and I'm still friends with them. I feel like this place is really suitable for people from everywhere because people are so open-minded here. They don't judge you for where you come from, and they're very welcoming and they're easy to get along. It's a growing school. It's sought out by many students. I mean, now we're seeing students from Asia, from Africa, even some from the Scandinavian countries just coming to MET. I met a lot of international people here, not only students, international people from Australia, from the United States, from China to Africa. It was a really great opportunity for me to know all different cultures. Metropolitan is a multicultural school, so I made friends from Turkey, friends from France. If I compare myself like 4 or 5 years before and right now, I can say I definitely broadened my mind. I think it's pretty good to have different minds, different mindsets, different backgrounds. It makes, we're all here to create, and it makes it even more interesting and even more energetic and filled with ideas and thoughts. When I study here, they don't put pressure on me. I feel like I can be much more creative. In this school, I realized that I'm a creative person, and definitely they helped me to find out about myself, and it helped me to find the jobs as well. Classes have been entertaining in some way. It was funny sometimes. Sometimes it got serious, and they're different. It makes it interesting. I never was really bored, which is a very good thing. My professor was very helpful, and there was a long interaction between students and professors where students are allowed to say their own opinions in answering questions. They don't force their opinions on you, like they let you do what you want and they guide you to your path, in that path. The teacher helps me a lot in editing, and she does not try to change my idea. She just helps me to do what's right. I enjoyed most of my classes. I mean, even maths, which I've always hated in my life, was made interesting by the teacher. We did a lot of group work and things like this. The teachers that they got in are really well-known and well-knowledgeable professors that actually have not just 10 years, but we're talking 15, 20 years. What Metropolitan did for me was I focused more on courses of media and communications to be able to sell my idea, to be able to understand the importance of media in business. I love Budapest. This is the amazing city. Like, I traveled so far, like Prague, Vienna, and till now, like, I love Budapest. Like, everything is here. Lively, city life, nightlife, everything is amazing. Cozy in some way, yes, it's nice and warm and alive, Hungarian people are very friendly, and also the staff of this university are very friendly. They try to make us feel like home from the first time here. Life in Metropolitan University allows students to dream, achieve their dreams, achieve their goals. There's so many different people here, and they're all from different countries, and they all study different things. And the fact that we bond together, it makes life interesting and gives me the experience of a lifetime that I will be able to remember when I'm old and gray.
Perfecto, amigo. Hello, welcome to Metu. Do you want to have fun in life? Do you want an entertaining job, a lot of salary, or even be your own boss? Influence your future, change the whole world. You can be yourself at Metu. We support you in making your dreams come true. Here are 10 My Brand tips that's gonna help you achieve this all. Think of your teachers as mentors who will help you to achieve your goals. Be curious, ask questions and look for answers. Spend time on yourself, deepen your self-knowledge because this is all about you now. Be conscious, well-informed to be able to make good decisions. Discover your strengths. Come to our trainings where you can gain exciting experience such as storytelling, self-branding, and presentation. Work in teams. Learn the STAR technique with us. Follow the recommended curriculum. Be active and versatile. Learn from your peers. Ask for feedback. Meet interesting people. Participate in Metu programs and come for career coaching. Share your stories and experience with others. Discover yourself. Develop your skills and gain experience. Be your own resource. Especially focusing on soft skills and 21st century competencies such as critical thinking, creativity, problem solving, communication, and innovative skills. And that the really huge opportunities for the students in order to find relevant positions at the marketplaces, and nevertheless promoting lifelong learning under the umbrella of these skills and competencies. We do believe that there will be different and various portfolios, and we try to bring the best out of each individual. So at the end of their education, they will have individual portfolios based on either participation in group works or some piece of art that they created or something that they developed as individual project. In the future, it's a huge advantage of the portfolio-based learning here at Metu that it is more practical. I can compare it with 2 other universities. It is clear that Metu is more practical oriented, and with this My Brand education, I think we can make it even higher in terms of level and the value of the degree at the end of their learning.
like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings, but now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me winner. You cut me loose and set me free. You make me win in every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day. Yes, I'm the winner, yeah. Xin chào mừng các quý vị và các bạn học sinh tới tham gia Hội Thảo Du học trực tuyến giới thiệu Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary. Hội thảo này do Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary và ADC Du học đồng tổ chức. Thưa quý vị và các bạn, là một đất nước xinh đẹp tọa lạc tại Trung Âu, Hungary có môi trường sống an toàn và người dân thân thiện. Hungary được biết đến là quê hương của nhiều danh nhân lỗi lạc, đã đoạt nhiều giải Nobel như nhà hóa học Albert Szénási và nhà toán học John von Neumann. Hungary là quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu và được vinh dự là thành viên của nhiều tổ chức quốc tế lớn như Liên Hợp Quốc, NATO, WTO, Ngân hàng Thế giới, v.v. Tuy Hungary không quá nổi tiếng về du học như các nước châu Âu khác, nhưng hàng năm có hơn 40.000 sinh viên đến từ hơn 100 quốc gia trên thế giới tới Hungary để học tập. Hungary có rất nhiều chương trình đào tạo với chất lượng hàng đầu thế giới. Nhiều trường đại học của Hungary đã được công nhận về chất lượng học thuật xuất sắc và luôn có tên trong các bảng xếp hạng của các trường đại học hàng đầu thế giới. Trong những năm gần đây, Hungary ngày càng trở thành một quốc gia du học thu hút được nhiều sự quan tâm và yêu thích của sinh viên quốc tế nhờ bề dày kinh nghiệm và truyền thống đào tạo xuất sắc các ngành khoa học và đặc biệt là y học. Các trường đại học ở Hungary có chất lượng đào tạo cao mà mức học phí và chi phí lại thuộc hàng thấp nhất ở châu Âu. Đặc biệt, Hungary luôn có các chương trình học bổng Hungary hào phóng dành cho sinh viên quốc tế. Ngoài ra, Hungary là một quốc gia hiện đại và an toàn. Việc đi lại giữa Hungary và các nước trong châu Âu khá thuận tiện bởi có rất nhiều chuyến bay giá rẻ từ các thành phố của Hungary tới các điểm đến du lịch nổi tiếng và các quốc gia khác. Do vậy, trong thời gian học tập tại Hungary, các sinh viên quốc tế có thể có những chuyến đi dã ngoại thú vị tới các nước Schengen khác một cách dễ dàng. Sinh viên quốc tế trong quá trình học tập tại Hungary có cơ hội thực tập tại các nước trong Liên minh châu Âu và có thể dễ dàng ở lại làm việc sau khi tốt nghiệp. Do vậy, ngày càng nhiều sinh viên quốc tế quyết định tới du học tại Hungary để được có cơ hội khám phá và tận hưởng những ưu đãi này. Bên cạnh nền giáo dục chất lượng cao, Hungary còn nổi tiếng về nền văn hóa sống động và người dân thân thiện, bề dày lịch sử hấp dẫn và những thành phố xinh đẹp. Sự nổi bật về văn hóa, lịch sử và học thuật của Hungary được đánh giá là một cường quốc có hạn trong các vấn đề toàn cầu. Lịch sử văn hóa của Hungary có nhiều đóng góp đáng kể cho nghệ thuật, âm nhạc, văn học, thể thao, khoa học và công nghệ của thế giới. Hungary cũng còn là điểm đến du lịch nổi tiếng ở châu Âu, thu hút nhiều du khách quốc tế đến tham quan hàng năm. Hungary là một quốc gia phát triển có nền kinh tế và mức thu nhập cao. Hungary là thành viên của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế và là quốc gia có chỉ số phát triển con người rất cao và lực lượng lao động có tay nghề cao.
Hungary là quốc gia xuất khẩu lớn trên thế giới. Các ngành công nghiệp chủ lực gồm chế biến thực phẩm, dược phẩm, động cơ xe, công nghệ thông tin, hóa chất, luyện kim, máy móc, đồ điện và du lịch. Hungary cũng còn là nhà sản xuất điện tử lớn nhất ở Trung và Đông Âu, đóng vai trò quan trọng trong sự đổi mới và tăng trưởng kinh tế trong nước. Hungary có một truyền thống lâu đời về giáo dục đại học chất lượng cao, phản ánh sự tồn tại của nền kinh tế tri thức đã được hình thành từ lâu đời tại Hungary. Là quốc gia có nền giáo dục chất lượng cao, các trường đại học Hungary rất tự hào về đã đào tạo ra những danh nhân lỗi lạc của thế giới. Hungary có nhiều trường đại học lâu đời nhất thế giới, được thành lập từ năm 1367, vẫn đang hoạt động. Các trường đại học ở Hungary như trường đại học Orvost-Loran, đại học Giám, đại học Debrecen, đại học Punnonia, đại học Czech. Hungary là một điểm đến học tập thú vị, đa dạng và an toàn cho sinh viên quốc tế. Hungary có nhiều trường đại học lớn được xếp hạng tốt nhất ở Hungary và luôn đứng trong số 500 trường đại học hàng đầu thế giới. Hungary cũng được đánh giá cao về đào tạo các ngành y khoa và nha khoa. Các trường đại học ở Hungary giảng dạy bằng tiếng Anh và có nhiều chương trình học phù hợp với xu thế phát triển của xã hội, được nhiều sinh viên quốc tế tìm đến để học tập. Ngoài ra, bằng cấp của Hungary được công nhận trên toàn thế giới. Hungary là một quốc gia đa dạng và đa văn hóa, hứa hẹn sẽ đem lại nhiều trải nghiệm thú vị cho sinh viên quốc tế. Budapest, thủ đô tài chính và kinh doanh của Hungary, là một trung tâm kinh tế giữ vị trí quan trọng tại châu Âu và được xếp hạng là thành phố thế giới và toàn cầu hóa. Thủ đô Budapest là thành phố nhộn nhịp đông dân nhất Hungary với 2 triệu dân và là một trong những thành phố lớn nhất trong Liên minh châu Âu. Hơn nữa, Budapest còn rất nổi tiếng về thương mại, tài chính, truyền thông, nghệ thuật, thời trang, nghiên cứu, công nghệ, giáo dục và giải trí. Có thể nói, Budapest thực sự là một nơi lý tưởng để sinh viên có thể học tập, vui chơi, trải nghiệm và khám phá, tận hưởng những tháng ngày tươi đẹp của tuổi trẻ. Trong chương trình hôm nay, ADC Du học xin giới thiệu Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary. Đại học Budapest Metropolitan được thành lập năm 2000 tại thành phố Budapest, là một trong những trường đại học tư thục và là cơ sở đào tạo nghệ thuật lớn nhất Hungary trong suốt 21 năm qua. Ngoài ra, trường còn có các chương trình đào tạo chất lượng cao với đủ các bậc học theo tiêu chuẩn của châu Âu và quốc tế. Trường có số lượng sinh viên ngày càng gia tăng và các cơ sở giáo dục liên tục phát triển, và các chương trình đào tạo được cập nhật đa dạng để đáp ứng nhu cầu của các nhà tuyển dụng. Đại học Budapest Metropolitan được quốc gia công nhận và được cơ quan giáo dục Hungary và Ủy ban kiểm định Hungary đã kiểm định. Đại học Budapest Metropolitan đào tạo các chương trình cấp bằng đã được Liên minh châu Âu thông qua. Trường có 13 chương trình cử nhân và 5 chương trình thạc sĩ giảng dạy bằng tiếng Anh về các ngành nghệ thuật, thiết kế, kinh doanh, truyền thông, quan hệ quốc tế và du lịch. Trường có hơn 6.500 sinh viên, trong đó có hơn 1.000 sinh viên quốc tế từ hơn 90 quốc gia trên thế giới tới học tập. Bằng cấp của trường được quốc tế công nhận và được đánh giá cao, đặc biệt các tập đoàn thương mại quốc tế. Các học giả nổi tiếng, các chuyên gia kinh doanh hàng đầu cũng được thu hút tham gia vào đội ngũ giảng viên của trường. Hàng năm, trường có các suất học bổng hấp dẫn từ hơn 120 tổ chức được trao tặng cho các sinh viên của trường. Các chương trình đào tạo của trường đều có thực tập, giúp các sinh viên được có cơ hội trải nghiệm thực tế và tích lũy kinh nghiệm làm việc tại các công ty đa quốc gia. Cùng tham gia hội thảo này, chúng ta có sự hiện diện của đại diện tuyển sinh từ Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary. Chúng tôi xin được hân hoan chào mừng và trân trọng giới thiệu cô Nóra Szénási. Ông Trung Đỗ và tôi là Tuấn Phạm từ ADC Du học sẽ đồng hành cùng quý vị và các bạn trong hội thảo này. Cũng trong hội thảo này,
Quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi phần trình bày của cô Nóra Szénási, Giám đốc tuyển sinh, Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary với các nội dung chính sau đây. Giới thiệu về Trường Đại học Budapest Metropolitan, các chương trình đào tạo, điều kiện tuyển sinh và chi phí học tập, học bổng dành cho sinh viên quốc tế và các vấn đề khác. Phần cuối của chương trình sẽ là phần hỏi đáp. Quý vị có thể đặt câu hỏi trong phần bình luận dưới video này. Chúng tôi sẽ cố gắng trả lời nhiều nhất trong phần cuối của chương trình. Bây giờ, chúng ta cùng theo dõi phần trình bày của cô Nóra Szénási, Giám đốc tuyển sinh đến từ Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary. Ladies and gentlemen, we are delighted to introduce and welcome our speaker today, Ms. Nóra Szénási, International Key Account Manager of Budapest Metropolitan University, Hungary. Ladies and gentlemen, please welcome Ms. Nóra Szénási. Hello, everybody. I hope you can see me and hear me clearly. So let's start my presentation, and let me start sharing my screen. Give me a second and you will be able to see my screen. Xin kính chào tất cả quý vị và các bạn học sinh cũng như phụ huynh học sinh. Tôi rất vui mừng được gặp các quý vị và các bạn ở trong chương trình ngày hôm nay, và quý vị xin vui lòng chờ trong giây lát để tôi chia sẻ màn hình của tôi. Okay, so I need a confirmation that you can see my first slide. Yes. Wonderful. So thank you indeed for the introduction. I have seen so many students of Budapest Metropolitan in the video, and on this first slide, I also have some students from around the world to you. Rất là cảm ơn ADC đã có một cái video giới thiệu ban đầu rất là ấn tượng. Tôi đã nhìn thấy rất nhiều sinh viên của trường Metropolitan ở trong cái video đó, và trong cái slide đầu tiên của tôi thì cũng có một số các học sinh của trường. Today we have to talk about the COVID-19 situation, and I would like to tell you that Hungary is in the second or third wave. Nobody knows exactly, but the good news is that we have enough vaccine available for everybody here in Hungary. Đầu tiên đó là một số các thông tin cập nhật về dịch COVID-19. Thì có cái tin vui là Hungary đã có đủ số lượng vaccine cho tất cả mọi người tại Hungary. Fine. So when you are making a decision of why choosing this and that country, I know it's really hard, and you have seen a lovely video, and now I will be showing you some more images. Tôi cũng hiểu rằng là quyết định để lựa chọn một quốc gia nào đó để đi du học thì rất là khó khăn. Và nếu các bạn đã nhìn thấy các khung cảnh tuyệt đẹp ở trong cái video giới thiệu ban đầu đó, thì tôi cũng sẽ chia sẻ thêm với các bạn một vài thông tin nữa. So firstly, let's have a look at the map together again. Hungary is located in the heart of Europe. As you can see, if you travel from Hungary by plane, it takes only a few hours for you to reach majority of the capital cities in Europe. Trên hình thì các bạn có thể nhìn thấy đây là bản đồ và vị trí của Hungary, thì chỉ cần có vài giờ bay là quý vị có thể đi từ Hungary tới thủ đô của các nước lân cận. So why choosing Hungary? Hungary owns a number of memberships. Firstly, we are member of the European Union, also part of the Schengen zone and member of the NATO. From all this, the Schengen zone membership is going to be the most important for students because it means they can travel freely to other Schengen zone countries. Đầu tiên đó là Hungary là thành viên của khá nhiều tổ chức. Đầu tiên thì Hungary là thành viên của Liên minh châu Âu, và tiếp theo là Hungary là thành viên của khu vực Schengen và là thành viên của NATO. Là thành viên của Schengen là điều rất là quan trọng, bởi vì khi bạn có visa tới Hungary thì bạn có thể đi tới tất cả các nước trong khu vực Schengen.
So let's have a few facts and figures why Hungary is a good option for students. Students are allowed to work 20 hours per week, and by working 20 hours per week, they can roughly make half of the living expenses, which is 500 euros. Đầu tiên đó là một số các cái thông số khá là quan trọng để bạn cân nhắc. Thứ nhất đó là du học sinh có thể làm việc tới 20 giờ trong một tuần. Và việc mà có thể được làm thêm này thì sẽ giúp cho du học sinh kiếm được một nửa số chi phí sinh hoạt phí là 500 euro trong một tháng. So the average living expenses will be 500 euros, which means that Hungary offers a very affordable living as compared to other Western European countries. Hungary also offers a stay back option of 9 months, which means that students can stay in Hungary for 9 months after the graduation. Với cái thu nhập với cái mức chi phí sinh hoạt phí là 500 euro một tháng thì Hungary có một mức chi phí và sinh hoạt phí khá là thấp so với các nước khác trong khu vực châu Âu. Và điểm quan trọng nữa là sinh viên sau khi tốt nghiệp có thể được ở lại tới 9 tháng sau khi tốt nghiệp tại Hungary. As I promised you, here are some images. This one is taken in the Hungarian Great Plain. Đầu tiên thì quý vị có thể nhìn thấy trên màn hình đấy là hình ảnh về khu đồng bằng rộng lớn của Hungary. This one is about a thermal lake in the countryside of the country. Tiếp theo đó là hình ảnh về cái hồ khoáng nóng ở bên trong thành phố. The one in the middle represents or wine or culture is really attached to wine making. Tiếp theo đó là khu vực trồng nho và làm rượu. This one maybe you can also already remember was taken in the Buda Castle. Và tiếp theo đó là cái khu vực is it Buda Castle? It's Buda Castle. Okay, đây là lâu đài Buddha. And the final one is Lake Balaton, which is, so to say, the sea of the Hungarians. Đây là tiếp theo đấy là khu vực hồ Balaton. Yeah. So why choosing Budapest? Let me share you a few more images. Tiếp theo là lý do tại sao mà quý vị nên lựa chọn Budapest để du học. We have seen wonderful images and videos of Budapest, and let me share you what prices the city has already received. We were chosen the most affordable city for international students 3 years ago. Ngoài những cái hình ảnh mà tuyệt đẹp quý vị đã được theo dõi ở video đầu tiên thì tiếp theo đây là một số các cái giải thưởng mà thành phố đã nhận được. Thì đầu tiên đó là thành phố mà dễ dàng có mức sống dễ nhất cho du học sinh cách đây 3 năm. Also, 2 years ago, we were chosen the best European destination by europeanbestdestinations.com, and also you can have a look at the rest of the prizes Budapest won. Và cách đây 2 năm thì Budapest cũng được bình chọn là điểm đến tốt nhất tại châu Âu. Và quý vị cũng có thể nhìn thấy các cái giải thưởng còn lại đều là những cái giải thưởng rất là cao. And images are never enough, so let me show you some more images. This one is a tram taken by Budapest by night. Và tiếp theo là một số hình ảnh về Budapest. Thì cái hình ảnh đầu tiên mà quý vị nhìn thấy phía bên trái đó chính là cái tàu được vận hành bởi Budapest by night. Yeah, the second one here to the right is again taken in the Buda Castle. This part of the castle is called the Fisherman's Bastion. Và cái hình ảnh tiếp theo bên góc trên bên tay phải đó chính là pháo đài Fisherman. Đây là một phần của của lâu đài Buddha. The last one on this slide is Széchenyi Thermal Bath, because we have a very long tradition of going to thermal baths.
Và cái hình ảnh phía dưới bên tay phải đấy là khu vực tắm nước khoáng nóng section, vì bản thân chúng tôi là có cái truyền thống lâu đời về việc tắm khoáng nóng. A few more images for you. We have seen it in the movie, maybe you can remember. This is called the St. Stephen's Basilica. Và hình ảnh tiếp theo và quý vị có thể đã nhìn thấy ở trong video thì đây chính là thánh đường của Thánh Stephen. This one, the Budapest Eye, is missing from the video because it's quite new. It was settled like 4-5 years ago. Hình ảnh tiếp theo đây thì không có trong video bởi vì cái công trình này mới được xây dựng gần đây khoảng 4 đến 5 năm thôi. Thì chính là con mắt của Budapest ở trung tâm của thành phố. And finally, let's have a look at the chain bridge again together. This is really, really wonderful. And many of our students, if they have the possibility, just go here, take some photos and uploaded them on the Instagram or on their Facebook pages. Và cuối cùng đây là hình ảnh về cái cây cầu xích rất là nổi tiếng tại Budapest, nơi mà các bạn có thể nhìn thấy rất nhiều ở trên Instagram hay là Facebook là cái hình ảnh mà biểu tượng của Budapest. So let's have a look at together by choosing Budapest Metropolitan University. I'm sure that by this time you can recognize the very special building, which we call the round building. Tiếp theo là lý do tại sao mà du học sinh nên chọn Budapest Metropolitan để làm nơi học tập, và quý vị có thể nhìn thấy hình ảnh trên đây là tòa nhà biểu tượng của trường. So I want to point out that Budapest Metropolitan is the biggest private university of Hungary. We have 6,500 students and 1,200 plus students are international and coming from as many as 100 countries. Trường Đại học Metropolitan là trường đại học tư thục lớn nhất tại Hungary và với 6.500 sinh viên, và trong đó thì có hơn 1.200 sinh viên du học sinh quốc tế tới từ hơn 100 nước. So let's have a look at together where these students are coming from. As you can see, majority of the students are coming from China. I believe this is not a surprise for anybody. Again, we have a lot of students from Turkey, but let's find Vietnam together. As you can see, 1% of our students are coming from Vietnam. What does it mean? It means that if you want to mix with fellow Vietnamese students, you can do that. But if you want to have fun with others, you will also have the possibility to do so. Tiếp theo trên màn hình quý vị có thể nhìn thấy tỷ lệ của các du học sinh đến từ các nước khác nhau. Thì lượng du học sinh lớn nhất là tới từ Trung Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ. Và ở đây thì quý vị có thể nhìn thấy lượng du học sinh Việt Nam hiện tại mới chỉ chiếm 1% số lượng sinh viên của trường. Như vậy thì nếu bạn nào mà muốn tìm các bạn học cùng trường là người Việt Nam thì cũng có thể tìm được các bạn là người Việt Nam. So again, let me remind you that we are the biggest private university of Hungary with the highest number of academic programs offered in the art faculty. We have 24 full degree programs in English, and we have more than 200 international partner universities. We offer the possibility to study as many as 12 languages, and we won a lot of money from the European Union. Trường Đại học Budapest Metropolitan là trường đại học tư thục lớn nhất tại Hungary. Ở đây thì chúng tôi là cái đơn vị mà đào tạo lớn nhất tại Hungary về các ngành nghệ thuật cũng như là về các cái chương trình giáo dục, và với 24 chương trình lấy bằng cử nhân lấy bằng được cấp bằng cử nhân hoặc thạc sĩ dạy bằng tiếng Anh, và với hơn 200 các trường đại học là có mối quan hệ là hợp tác với trường chúng tôi trên toàn cầu, và chúng tôi còn cung cấp 12 ngôn ngữ, chương trình đào tạo 12 ngôn ngữ miễn phí tại trường, và chúng tôi cũng nhận được rất nhiều nguồn kinh phí hỗ trợ từ Liên minh châu Âu.
So let's start talking about the real benefits why joining Budapest Metropolitan University is a really good decision for many of the Vietnamese students. We have a collaboration with Northumbria University located in Newcastle, which means the students can start their studies here in Hungary, and after 2 years of studying at our university, they can join the programs offered by Northumbria University with a major discount of 25%. This way they can get a British degree and they can stay in the UK for 2 years. Có một điểm thú vị mà tôi muốn nhấn mạnh đặc biệt ở đây, đó là trường có đào tạo chương trình liên kết với trường Đại học Northumbria của Anh Quốc. Thì sinh viên khi học tại Budapest Metropolitan sau 2 năm thì có thể học nốt năm cuối cùng tại Anh Quốc để lấy bằng của trường Northumbria University, tức là trường Đại học Northumbria, và với mức học phí được giảm 25%. Và với chương trình này thì sinh viên có cơ hội được ở lại làm việc tại Anh 2 năm sau khi tốt nghiệp tại trường Northumbria. Also, we offer the opportunity to take a CIMA business certificate in campus. Và một cái nữa là chúng tôi có cấp cái chứng chỉ kinh doanh CIMA tại trường. So let's have a look at the study programs together. Đầu tiên đó là các chương trình học mà chúng tôi đào tạo. On this first slide, I have put you the programs related to art and design field. As you can see, we offer animation, motion picture, graphic design, media design, visual representation, photography, and environmental design. In the second column, I have put you the fees in euros and also in your local currency. And also I have put when the programs start. Ở slide đầu tiên thì tôi cũng đã giới thiệu là trường của chúng tôi cung cấp rất nhiều các khóa học liên quan đến nghệ thuật. Thì ở đây trên màn hình quý vị có thể nhìn thấy các khóa học liên quan đến về làm phim hoạt hình hay là làm phim điện ảnh, cũng như là thiết kế đồ họa, thiết kế đa phương tiện hay là nghệ thuật sắp đặt cũng như là nhiếp ảnh và thiết kế về môi trường. Thì ở cái cột thứ hai thì quý vị có thể nhìn thấy là học phí bằng đồng euro cũng như là bằng đồng Việt Nam, và cái cột ở phía bên ngoài đó là kỳ mà chúng tôi chấp nhận du học sinh quốc tế nhập học. The second slide about the study programs will focus on the business field programs that we are offering at bachelor level. So we offer business administration and management, commerce and marketing, finance and accounting. Again, you can see the prices here and you can see the start dates. Slide tiếp theo là giới thiệu các cái chuyên ngành về chương trình đào tạo quản trị kinh doanh. Thì chương trình đầu tiên đó là chương trình quản trị kinh doanh, chương trình thứ hai là thương mại và marketing, và cái chương trình thứ ba đó là tài chính và kế toán. Thì tương tự như ở slide đầu tiên, quý vị cũng có thể nhìn thấy được mức học phí cũng như là cái kỳ nhập học mà sinh viên có thể được nhận vào trường. This slide is about the communication and tourism related programs. So we offer tourism and catering, communication and media science, and also international relations. The logic is the same as in the previous slides. Trên màn hình tiếp theo đây thì quý vị cũng nhìn thấy chương trình bao bậc cử nhân liên quan đến truyền thông cũng như là về du lịch và các môn khoa học về xã hội. Thì có 3 chương trình, đó là chương trình về du lịch và ẩm thực, thứ hai là chương trình liên quan đến truyền thông và khoa học về đa phương tiện, và cái chương trình cuối cùng là chương trình quan hệ quốc tế, và tương tự cũng là mức học phí và cái kỳ nhập học cho học sinh. And the final slide summarizes the programs that we are offering at master level. So let's have a look at them together. Art and design related programs will include graphic design, art and design management, design and industrial and product design, and we also offer fashion and textile design. Business related. Okay, please move on.
Business-related programs will mean communication and media studies, management and leadership, marketing and tourism management, and we also offer MBA. The logic is the same as you could remember from previous slides. Trong slide cuối cùng của phần chương trình này thì chúng tôi giới thiệu các chương trình ở bậc đào tạo thạc sĩ. Thì có mối liên hệ đối với các chương trình cử nhân mà chúng tôi đã đào tạo ở phía trước. Thì ở phần chương trình thạc sĩ cũng sẽ có chương trình tương ứng, bao gồm có thiết kế đồ họa, quản lý về thiết kế và nghệ thuật, hay là liên quan đến sản xuất sản phẩm hoặc là thiết kế liên quan đến các cái sản phẩm về công nghiệp, hoặc là thiết kế dệt may, nghiên cứu về truyền thông và đa phương tiện, hoặc là quản lý và lãnh đạo, marketing, quản lý về du lịch và chương trình quản trị kinh doanh. So let's have a look at the scholarships together, because we have been talking about money so much. We offer Matthew Excellence Scholarship, and if you count how many extra scholarships we are offering, you will see that we have as many as 7 types of scholarships. And in the next slide, I will be talking about the first one in more detail. Vì chúng ta nói rất nhiều nhắc nhiều tới tiền bạc, cho nên là ở đây thì tôi có ở phần tiếp theo chúng tôi sẽ giới thiệu về học bổng. Thì hiện tại ở trường có cung cấp cho học sinh 7 loại học bổng khác nhau, và trong các slide tiếp theo chúng tôi sẽ giới thiệu lần lượt từng loại. So as I promised, I'm giving you more details about the so-called Matthew Excellence Scholarship, because this is available for newcomers. All the rest that I have shown you in the previous slide is available for the second and third year students. Cái loại học bổng mà tôi muốn giới thiệu đó là loại học bổng dành cho các sinh viên xuất sắc. Đây là loại học bổng mà duy nhất dành cho các sinh viên của năm nhất. Còn các loại học bổng mà tôi đã nhắc ở trên, ngoài cái loại học bổng xuất sắc này thì dành cho các sinh viên năm 2 và năm 3. So what does this excellence scholarship program really means? It means that we will select 30 newcomer students, and they will be receiving a merit-based scholarship of 1,000 euros each for the first year of their studies. So it's really important to remember that this is a merit-based scholarship, and we encourage everybody to run for this and be proud of this if you want to get this scholarship. Điều này có nghĩa là chúng tôi sẽ lựa chọn ra 30 học sinh xuất sắc căn cứ vào điểm số cũng như những thành tích trước đây của họ để cấp cái học bổng này với một cái khoản học bổng là 1.000 euro mỗi sinh viên trong cái năm học đầu tiên. Và với học bổng này thì sinh viên có thể tự hào về cái kết quả học tập của mình. Fine. And also I want to remind you that 42 of our best achieving students have the possibility to retain their scholarship, which means that they can get 500 euros deduction each semester. Và tiếp theo, kể từ năm thứ 2 trở đi thì có 42 học sinh mà có kết quả học tập tốt nhất thì sẽ được duy trì cái học bổng này ở mức là 500 euro cho mỗi một học kỳ. So you might be missing my images. So here you go. I would love to show you some photos from our dormitories. Tiếp theo là tôi muốn chỉ cho các bạn các hình ảnh về các khu vực ký túc xá của trường. So as you can see, the prices will range between 210 to 350 euros per month, and we have 3 contracted dormitories. So you can choose the best one that is the most suitable for you. Cái phí thuê ký túc xá này thì dao động từ khoảng 210 đến 350 euro cho một tháng. Và hiện tại thì trường có mối liên kết với 3 cái đơn vị cung cấp ký túc xá để du học sinh có thể lựa chọn. We encourage each and every of our students to start their Budapest studies in one of our dormitories, because in dormitories you can make friends and you will never feel alone.
Chúng tôi khuyến khích các sinh viên mới nên ở trong khu vực ký túc xá của trường, vì khi ở ký túc xá thì du học sinh sẽ có rất nhiều bạn cùng học với mình và sẽ không cảm thấy cô đơn. All right, so let's have a look at the application procedure together. Tiếp theo là đến quy trình nộp hồ sơ. So let's see what are the required documents when you are you want to get admission to Budapest Metropolitan. We will need your passport and all the transcripts that you can have at this point. Đầu tiên đó là các giấy tờ hồ sơ cần thiết để xin học, bao gồm có hộ chiếu và bảng điểm mà bạn có tới thời điểm hiện tại. Also, let's have a look at the procedure a bit. Students are not requested to have IELTS, TOEFL, or any language exams because we will test your English language skills during our Skype interview. Please also remember that we have an age limitation. For bachelor programs, we tend to accept students maximum 27 years old, and for master programs, the max age limit is 33. Please remember that you could have no failed subjects in your past, and you should have a basic knowledge of the field that you wish to study. Tiếp theo là yêu cầu về trình độ tiếng Anh, thì ở trường chúng tôi không có cái yêu cầu mà bắt buộc về điều kiện tiếng Anh, mà chúng tôi sẽ có kiểm tra trình độ tiếng Anh đầu vào của học sinh. Và đối với ở bậc cử nhân thì sinh viên ở đầu vào thì tuổi không quá 27, và đối với ở bậc thạc sĩ thì tuổi không quá 33. Và trong cái bậc học phía trước thì không có môn nào mà bị trượt cả. Đấy, thì không phải học lại đấy, thì sẽ được nhận vào trường. So let's have a look at the Skype interview together. There will be 4 parts, and in the first part, we will be asking you about your family, hobbies, daily routine, and life in your country. And maybe I will also ask, is everybody safe in your family? How is the COVID situation in your country, in your city? Tiếp theo là liên quan đến phần phỏng vấn trước khi nhận hồ sơ, thì phần đầu tiên sẽ là liên quan đến các câu hỏi liên quan về gia đình, sở thích cũng như là các cái hoạt động hàng ngày, cuộc sống ở trong đất nước của bạn. Thì tôi sẽ đặt câu hỏi cho các ứng viên về gia đình của bạn, hiện tại của gia đình của bạn như thế nào, cũng như là ở đất nước của bạn như thế nào. In the second part, we will ask about your personal motivation and also about the basic knowledge of the field that you wish to study. So basic motivation, we will ask, why do you want to study in Hungary and why do you choose Budapest Metropolitan? And also, for example, if you want to study business, we will ask, okay, so just imagine that you have finished your program. What do you want to do? What are your long-term goals? What are your motivations to choose this program? Ở phần thứ 2 của buổi phỏng vấn thì tôi sẽ đặt các câu hỏi liên quan tới cái động lực cá nhân để bạn chọn theo học tại trường Budapest Metropolitan, cũng như là các kiến thức cơ bản bạn hiểu về cái ngành mà bạn dự định muốn học. Ví dụ như là nếu bạn học về quản trị kinh doanh thì sau này bạn dự kiến là bạn sẽ làm những công việc gì. In the third part, we will also ask you some more further questions about why choosing Budapest and why do you want to study at Budapest Metropolitan. Please remember that these are the typical questions that you might be asked when you are taking your visa examination. Some students are asked some questions, some are not, but we want to remain on the safe side. Và phần thứ 3 thì sẽ là tôi sẽ đặt ra một số các câu hỏi liên quan tới lý do tại sao mà tức là các kiến thức của bạn về Budapest hoặc là về trường, cũng như các cái môn học mà bạn muốn học, bởi vì là bạn có thể phải trả lời các câu hỏi này khi các bạn đi xin visa. Các bạn có thể bị hỏi những câu hỏi đó có hoặc không, nhưng mà khi các bạn có thể trả lời được những câu hỏi như thế thì các bạn sẽ an toàn khi xin visa. And the last part of the Skype interview is an online mathematical test.
I know it's usually not an issue for Vietnamese students. However, we encourage everybody to brush up your mathematics skills because we will ask you some questions that you already studied in high school. Và phần thứ tư của phần phỏng vấn đó là các bạn sẽ phải làm bài kiểm tra về toán. Thì đó là ở cái bài kiểm tra này các bạn sẽ được kiểm tra kiến thức toán của trường ở bậc trung học. So let's have a look at the payments that you will be supposed to do. I have made or prepared a chart for you how much you will have to pay for getting your seat at Budapest Metropolitan. We have an application fee, a dormitory deposit, a visa assistance fee, and also healthcare insurance. Tiếp theo là các khoản chi phí mà bạn sẽ phải trả để có được một chỗ tại trường Budapest Metropolitan. Đầu tiên đó là phí xét đơn, tiếp theo đó là phí đặt cọc ký túc xá, và tiếp theo là phí hỗ trợ để xin visa, và cuối cùng đấy là cái phí bảo hiểm sức khỏe. I have made you a calculation of how much it will be altogether. To get a conditional offer letter, bachelor applicants will have to pay between 5,000 and 6,000 euros. Master applicants will have to pay between 6,000 and 7,000 euros. Và cái con số mà các bạn có thể hình dung khi để nhận được thư chấp nhận có điều kiện của trường đó là đối với chương trình cử nhân thì bạn sẽ phải chi trả khoảng từ 5.000 đến 6.000 euro, và đối với chương trình thạc sĩ thì bạn sẽ phải trả từ 6.000 đến 7.000 euro. And now comes the best part of our Facebook Live event today. The good news is that whoever is watching this event now and will apply with ADC, your partner in securing your application to Budapest Metropolitan, those students will get 10% discount from the first semester tuition fees. Và một cái điều đặc biệt thú vị mà tôi dành cho các bạn ngày hôm nay đó là tất cả các ứng viên nộp hồ sơ thông qua ADC du học thì sẽ được giảm giá 10% học phí cho học kỳ đầu tiên. So ADC Vietnam is a trusted partner. So I encourage everybody to turn to their counselors, because they will guide you through all the necessary steps of application to Budapest Metropolitan, and they will help you to secure your visa and make sure that you can start your studies in September. Và ADC du học là đại diện chính thức của trường Budapest Metropolitan tại Việt Nam. Thì khi tới làm thủ tục thông qua ADC du học, quý vị có thể yên tâm để ADC sẽ hướng dẫn quý vị từ bước nộp hồ sơ cho tới giúp quý vị xin được visa và nhập học ở kỳ tháng 9 năm nay. So hurry up and turn to ADC no later than the middle of March, and you can get this 10% discount from the first semester tuition fees. Và các bạn hãy nhanh chóng tận dụng cơ hội này, bởi vì là cái hạn để nhận được cái ưu đãi này là 15 tháng 3. All right. So also let's have a look at this visa assistance service, because we understand that visa can be a problematic part of securing your seat at Budapest Metropolitan. So we offer to check the documents before you go to the visa center, and also if you need, we can get the appointments fixed at your consulate in Vietnam. Tiếp theo là các dịch vụ hỗ trợ về visa của trường. Thì trường sẽ hỗ trợ kiểm tra các hồ sơ của bạn trước khi bạn nộp cho lãnh sự quán, cũng như là nếu bạn có nhu cầu thì trường cũng có thể đặt lịch hẹn cho bạn. All right, so let's have a few more ideas why students should choose Budapest Metropolitan University. Firstly, maybe you remember that we have over 200 international partner universities. Let me show you some of them. Và tiếp theo đây là lý do tại sao mà du học sinh nên chọn trường Budapest Metropolitan để du học tại Hungary, bởi vì trường của chúng tôi có hợp tác với hơn 200
các trường cũng như đại học cũng như học viện trên toàn thế giới. Và đây là một số trong hiển thị trên màn hình là danh sách một số trường trong đó. So let's have a look at together where these universities are located. The first two are in Germany, in the UK, Denmark, Netherlands, Spain, Ireland, France, and the last one in Switzerland. It means that you can go to each and every or any of these universities during your studies at Budapest Metropolitan University. Nếu quý vị nhìn vào danh sách của các trường hiển thị trên màn hình, quý vị có thể nhìn thấy vị trí của các trường này có thể là ở Đức, hay là ở Anh, hoặc là ở Đan Mạch, Hà Lan, hay là Tây Ban Nha, Ireland, hoặc là Pháp, hoặc là như ở trường cuối cùng đây thì quý vị có thể thấy đấy là trường ở tại Thụy Sĩ. Và điều đó có nghĩa là sinh viên có thể tới theo học tại tất cả các trường này trong thời gian học tại trường Budapest Metropolitan. So let's have a look at together how this program exactly works. In the first year, you can start studying a new language absolutely free of charge. We understand that you already speak English, Vietnamese, but we offer you to start studying German, French, Spanish, or even Swedish language. We offer 4 classes a week absolutely free of charge to our students. And parallel with this, in the first year, they can start studying or doing their normal study or academic program. Để tham gia vào chương trình liên kết này thì trong năm học đầu tiên thì các bạn sẽ được chọn học một ngoại ngữ miễn phí. Có thể đó là tiếng Đức, tiếng Pháp, tiếng Tây Ban Nha hoặc là tiếng Thụy Điển. Thì mỗi tuần sẽ có 4 lớp học và hoàn toàn miễn phí cho bạn. Và bạn học cái ngoại ngữ này song song cùng với chương trình học bình thường của bạn. And what do we offer in the second year? In this year, students can have an exchange semester. And what does it exactly mean? It will mean that they will be paying the Budapest Metropolitan fees, but they can enjoy the services and courses of a university which would be charging a lot more. To make the program and the offer more teasing, students can expect approximately 500 euros as a scholarship per month. And naturally, you will be studying your normal study program, collect the credits, and have the credits incorporated in your total number of credits that you are collecting at Budapest Metropolitan University. Và trong năm thứ 2 thì sinh viên sẽ có cơ hội được có một kỳ trao đổi. Ý nghĩa của chữ trao đổi ở đây có nghĩa là sinh viên có thể được theo học tại một trường đại học tại một quốc gia khác. Với mức học phí mà bạn phải trả tại trường Metropolitan hiện tại phải trả có nghĩa là thấp hơn rất nhiều so với cái mức mà của trường đại học mà các bạn đang theo học. Và các bạn sẽ có một khoản học bổng khoảng 500 euro một tháng. Trong thời gian học tại cái trường ở ngoài Hungary đó thì các bạn sẽ được lấy tín chỉ, và các tín chỉ này sẽ được sử dụng để cấp bằng tốt nghiệp cho bạn khi hoàn thành chương trình tại trường Budapest Metropolitan. Great. And the final program that we are offering is a wonderful opportunity for tourism and catering students. So let's have a look at this image together. Maybe you can recognize that this is taken in Florida, Miami in the United States. We offer a paid internship or traineeship program for tourism and catering students. They can get the J1 visa from Budapest. You don't have to go back to Vietnam, to Hanoi to secure your visa. And students can earn as much as $8.25 per hour. But you don't have to worry about food and accommodation because it's going to be provided to you by the resort. Và chương trình trao đổi cuối cùng của chúng tôi đó là chương trình với khu nghỉ dưỡng Freshman tại Florida của Hoa Kỳ. Thì đối với chương trình này chúng tôi sẽ hỗ trợ cho học sinh có thể được thực tập mà được hưởng lương hoặc là đào tạo được hưởng lương với visa G1, tức là visa trao đổi. Thì sinh viên có thể xin được visa này từ Budapest thay vì phải về Hà Nội để xin visa để vào Hoa Kỳ. Và với cái chương trình này thì
khu resort họ sẽ trả cho bạn mức lương là 8.25 đô la Mỹ trong 1 giờ, và họ sẽ chi trả toàn bộ phần ăn ở và sinh hoạt phí cho bạn. So I would like to thank you for your attention, and now I encourage you to ask your questions either in writing using the chat, or please feel free to ask all the questions. You can use your own language, Vietnamese, but I encourage you to ask the questions in English if possible. So again, thank you for the introduction, and thank you for translating my sentences. You did a great work. Và đây là toàn bộ cái phần trình bày của tôi trong buổi ngày hôm nay. Và tiếp theo sẽ là cái phần hỏi đáp, thì rất là cảm ơn phần dịch thuật của ADC. It's a great presentation. Thank you, Nóra. Cảm ơn. Thank you for inviting me. Cô Nóra. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vừa theo dõi phần trình bày của cô Nóra, trưởng phòng quốc tế Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary. Tới lúc này chúng tôi đã nhận được rất nhiều câu hỏi của quý vị và các bạn. Ngay sau đây, quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi chương trình với phần hỏi đáp do ông Trung Đỗ và cô Nóra sẽ nối tiếp chương trình. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Our presentation will be followed by Q&A section. Ms. Nóra and Trung Đỗ, please. Hi, Nóra. Hi. Xin chào tất cả. I encourage students to ask questions. I'm sure they have a lot of questions. Okay, sure. Xin chào quý vị và các bạn. Tôi là Trung Đỗ tới từ ADC Du học, và trong phần hỏi đáp ngày hôm nay thì tôi sẽ cùng với cô Nóra để giải đáp các thắc mắc của quý vị. Nóra, I will start to ask in Vietnamese first and then translate to English. Câu hỏi đầu tiên trong ngày hôm nay mà chúng ta có là Hungary có an toàn trong tình trạng dịch bệnh COVID-19 hay không? The first question is, how safe is Hungary in terms of COVID-19 infections, please? Yes, so if you remember, I just started my presentation with giving you some ideas about the COVID situation. I would say that the Hungarian government tackles the COVID-19 pandemic in a very new and good manner. We already have the ample number of vaccine available. Hungarians can choose from 5 different vaccines, including American, British, Chinese, and also the Russian vaccine. So for Hungarians, I would say it's something very relaxing that we have all these vaccines available. Câu trả lời ở đây là trong cái phần đầu của phần trình bày thì tôi cũng đã có cập nhật một số thông tin liên quan đến COVID-19 đó. Thì chính phủ của Hungary cũng đã rất là thận trọng, có các biện pháp thận trọng để đối phó với đại dịch. Thì hiện tại là Hungary sở hữu một số lượng lớn vaccine, mà hiện tại có tới 4 nhà cung cấp vaccine từ các nước như là Mỹ, Anh, Trung Quốc và Nga để cung cấp cho người dân Hungary. Câu hỏi tiếp theo là trường có những biện pháp gì để đảm bảo môi trường học an toàn và sức khỏe cho sinh viên học tập? Is there any measure to ensure a safe and healthy environment for students to study? Exactly. Thank you indeed for this question. So both Hungary and Budapest Metropolitan takes these restrictions really seriously. When we are outside, we have to wear the face masks, and obviously students have to keep at least 2 meters of social distancing when they are coming to the university campus. Visiting the university campus is possible, but students have to keep social distancing. So for the security and safety of our students, we decided that the majority of the classes are held online, but students can come to campus if they want to. Câu trả lời đây là trường yêu cầu các học sinh, sinh viên khi tới khu học xá tại thành phố của trường thì đều phải đeo khẩu trang và giữ khoảng cách là tối thiểu là 2 mét. Và hiện tại thì trường duy trì hầu hết các khóa học đều là ở dạng online.
Tuy nhiên thì sinh viên vẫn có thể tới trường được với điều kiện là thực hiện các cái biện pháp phòng dịch kể trên. Câu hỏi tiếp theo là sinh viên quốc tế có phải cách ly khi nhập cảnh Hungary không? The next question is, do international students required to do quarantine at Hungary's border? So please understand that nowadays students who will join us for February are arriving, and they do have to take a quarantine of 10 days. But we don't have any information what is going to happen with the students who will start their studies in September. So a lot of things may change in the next 5 to 6 months, but everybody hopes that the restrictions will be uplifted or released. And we do hope that this quarantine can be shortened or other tests will be accepted. But at this point, I don't know. So is that 10 days quarantine is at the centralized area? Exactly. Okay. So today students have to have a 10-day quarantine, but maybe later it will be uplifted. Câu trả lời ở đây là trong cái kỳ nhập học tháng 2 vừa rồi thì tất cả các du học sinh tới Hungary đều phải cách ly trong vòng 10 ngày tại khu cách ly tập trung. Và hiện tại thì tôi chưa có thông tin mới về cái quy định cho du học sinh sẽ nhập học vào kỳ tháng 9. Cho nên là tôi hy vọng là đến cái thời điểm đó thì cái quy định có thể là thời gian cách ly nó sẽ được rút ngắn xuống, hoặc là sẽ không phải cách ly, hoặc là sẽ làm kiểm tra test COVID trước khi mà nhập cảnh. Câu hỏi tiếp theo là trường có hỗ trợ phương án cách ly cho học sinh được phép nhập cảnh không? Trường có hỗ trợ chi phí cách ly không? This question is a part overlap with the previous one. Does your Me2 provide quarantine support for international students who are allowed to entrance Hungary? Does the university have financial support for quarantine period? So unfortunately, we cannot provide any financial support to the students, but what we give to them is maximum help and support in how to start their lives in Hungary. Because obviously, when you arrive in a country which is fully unknown to you, you don't know how to order food, you might be missing some of your supplies. But based on the previous semester's experience, we have an understanding of what international students typically need in the first few days of staying in a quarantine, and we make our best to provide it for them. For example, when you arrive, you will get a full list of what services you can use online to order food. And also we can support you in how to socialize with your peers in a very COVID-conform way. So we will introduce you to other international students using Zoom or online possibilities. Câu trả lời ở đây là trường không có các hỗ trợ về mặt tài chính đối với du học sinh khi nhập cảnh và phải cách ly. Tuy nhiên thì trường biết rõ các cái nhu cầu cơ bản của du học sinh khi mà mới nhập cảnh tới một đất nước xa lạ, nên là trường hỗ trợ tối đa để cho du học sinh có thể hòa nhập được ban đầu với cuộc sống của du học sinh tại Hungary, bao gồm có việc như hỗ trợ là cung cấp cả danh sách các cái nhà hàng mà có thể đặt đồ ăn để đưa vào khu cách ly, cũng như là hỗ trợ cho việc là giới thiệu sinh viên với các sinh viên khác đang học tại cùng trường để họ có thể làm quen được với nhau và có một cái cuộc sống quan hệ xã hội bình thường. Câu hỏi tiếp theo là sinh viên chưa đủ điều kiện tuyển sinh về tiếng Anh thì có thể sang học tiếng Anh tại trường trước khi vào khóa chính không? The next question is, students who do not meet your English language requirements, can they come to study English at your university before entering the main program or not? Yes, exactly. So don't worry. If your English is not that good, so it means that your English language skills are below B2 level, we will offer you
preparatory English language programs. So it means that you will be accepted to one of our academic programs preceded by English language programs. So first you study English, and only when your language skills are secure enough, good enough, you can continue your studies at the academic program. Câu trả lời đây là trường có hỗ trợ về mặt tiếng Anh cho du học sinh nếu trong trường hợp mà khi tới nhập học du học sinh không đủ trình độ B2 về tiếng Anh, thì trường có các khóa học tiếng Anh trước khi mà vào khóa chính, và khi mà học sinh hoàn thành có thể là 1 kỳ hoặc là 2 kỳ học tiếng Anh và đạt đủ điều kiện là B2 thì du học sinh có thể bắt đầu vào chương trình học chính của mình. Câu hỏi tiếp theo, xin cô cho biết ngành đào tạo nào của trường là ngành hot và dễ xin việc sau khi tốt nghiệp? Trường có các ngành có chương trình internship không? Could you please tell us which major of your university is hot and easy to get a job after graduation? Does your university offer internship programs? Okay, very good question, but you know, it's really hard at the same time. So I would say that majority of our students can get very good positions, very good jobs after they finish their university programs. So whether it's business, marketing, or even the art and design related programs, we offer high hopes and high chances to our students to get the desired jobs that they want to get. The other part of the question refers to internships, and the good news is that each and every of our students who finish their university should get an internship before. So nobody will finish their university training without having an obligatory training. So it helps you a lot with getting the required or desired job that you want. Also, one more final thing, we have a program which is called My Brand. My Brand means that each and every semester students can get a training on how to build their brand, how to work on their soft and hard skills alike. Câu trả lời ở đây là rất là khó để nói là ngành nào là ngành hot. Nhưng mà theo những quan sát của cô thì đa số các sinh viên sau khi tốt nghiệp tại trường thì đều tìm được việc làm mà mình mong muốn. Bất kể là học về kinh doanh hay là các ngành liên quan đến thiết kế đồ họa thì các bạn đều tìm được các vị trí mà mình mong muốn, và trường thì luôn luôn muốn đưa cho các học sinh các cái hy vọng lớn nhất về nghề nghiệp của mình để sinh viên có thể cố gắng được. Còn liên quan đến câu hỏi tiếp theo về kỳ thực tập thì tất cả các sinh viên mà muốn được tốt nghiệp tại khỏi trường chúng tôi thì đều phải thực tập, hoàn thành kỳ thực tập trước rồi mới được tốt nghiệp. Do đó quý vị và các bạn cũng không cần quá lo lắng là phải có tìm kiếm kỳ thực tập sau khi tốt nghiệp, mà trước khi tốt nghiệp thì sinh viên sẽ phải tham gia cái kỳ thực tập này rồi. Còn có một cái chương trình đặc biệt nữa mà ở trường chúng tôi cung cấp, đó là My Brand. Thì trong cái chương trình này là chương trình giúp cho sinh viên hàng năm đào tạo cho sinh viên cách thức để xây dựng thương hiệu bản thân, đào tạo cho sinh viên các kỹ năng cứng cũng như kỹ năng mềm để sinh viên sẵn sàng cho thị trường lao động. Do đó là hầu như các sinh viên khi ra trường thì đều kiếm được công việc mà mình mong muốn. Câu hỏi tiếp theo, em chưa học xong trung học nên chưa có bằng tốt nghiệp phổ thông trung học. Vậy em có thể đăng ký nhập học được không? The next question is, I have not completed my high school and I cannot provide my graduation diploma yet. I wonder if I can apply or not. Yes, I encourage everybody to apply. Maybe you remember I mentioned that apply with all the documents that you have at this point, because we understand that some of the documents, and especially for Vietnamese students, documents are issued very late. We know about this issue, no worries. So apply with whatever documents you have, and then we will be waiting for you to send us the final documents. But I encourage everybody to apply. Please don't forget the deadline I have gave you to get the 10% discount. Câu trả lời ở đây là
Cô khuyến khích các bạn nộp hồ sơ khi chưa cần phải tốt nghiệp trung học, bởi vì cô biết rằng là ở các nước giống như Việt Nam ấy, thì cái bảng điểm cũng như là bằng tốt nghiệp sẽ được cung cấp rất là chậm sau khi học sinh kết thúc chương trình học của mình. Cho nên là du học sinh có thể nộp hồ sơ để xin học với tất cả những cái giấy tờ gì hiện tại mình đang có, mà bao gồm chỉ cần đến bảng điểm hiện tại của mình là được. Và sau đó khi mà học sinh sang học thì có thể cung cấp cái bảng điểm cuối cùng cho trường. Câu hỏi tiếp theo là các chương trình liên kết với Northumbria University. Em không biết sinh viên sẽ học tại trường MITU và chuyển tiếp sang UK học tiếp hay chỉ học tại MITU cho đến khi tốt nghiệp. Nếu có chuyển tiếp sang UK học tiếp thì việc xin visa sẽ tiến hành tại Hungary hay trở về Việt Nam. The next question on Northumbria University's program at your MITU. I wonder if students will complete their study only at your MITU or they should be transferred to Northumbria University to continue their programs. If transferred to the UK, can students apply for visa in Hungary or in Vietnam? Okay, so thank you for the question. So in case of joining the Northumbria program, students can apply for their visa here in Budapest. Similarly, if they want to go to any of to our Erasmus partners in Europe, they don't have to go back to Vietnam to apply for another visa. Nothing has to be done. It's just a very simple procedure at the embassy. So no worries about that. And how about the completion of the exchange program? When students the exchange program, the Erasmus exchange program. So in case students want to go to another Schengen zone country, it's a very simple procedure. They just have to announce that they are spending the next semester or the forthcoming semester in another Schengen zone country. Nothing to worry about. Firstly, they will have to turn to our Erasmus Student Center, because we have dedicated colleagues who are working to make sure that students can get the best option for themselves. Then they will have to contact the university that they want to go to. They will have to ask the professors what kind of programs they are offering, and then get back to us, and we will make a good choice for them what subjects they can study. Câu trả lời ở đây là sinh viên có thể học ở MITU và lựa chọn cái chương trình mà mình muốn học ở trường Northumbria chẳng hạn, thì học sinh có thể học một phần ở Northumbria và một phần thì ở trường MITU. Và cô thì khuyên rằng là các bạn có thể tới trung tâm Erasmus ở trường để có thể trường sẽ giúp cho các bạn lựa chọn được cái chương trình học mà phù hợp với nhu cầu mong muốn của bạn, cũng như là bạn có thể liên lạc trực tiếp với các cái trường ở khu vực châu Âu mà có mối liên kết với trường, thì trường cũng sẽ hỗ trợ cho bạn biết là các chương trình nào, các trường nào phù hợp để cho các bạn chuyển tiếp sang học tại đó. Còn về liên quan đến vấn đề về xin visa thì bạn không phải trở về Việt Nam để xin visa, mà bạn có thể xin visa ngay tại Hungary cho bất kỳ nước nào mà bạn muốn chuyển tiếp. Câu hỏi tiếp theo là em muốn học ngành du lịch và nhà hàng. Thực tập đóng vai trò quan trọng trong khả năng làm việc của em trong tương lai. Hiện do dịch Covid-19 em băn khoăn không biết mình sẽ học chỉ online và không được đi thực tập. Câu hỏi tiếp theo, the next question is, I want to study a tourism and catering major. Internship will play an important role in my capability to my future work. Currently, due to the COVID-19 pandemic, I wonder if I have to study only online and cannot practice. Okay, yes, I understand that many students have a fear about this, but please remember that if you start your studies, you can start and you can join us in September. By September, the Hungarian government believes that the restrictions will be almost fully lifted. The Hungarian government announced that they want to reopen all the facilities, all the restaurants, all the hotels as soon as possible, and they mentioned the date May. So if you join us in September,
Maybe you don't even have to spend any days in quarantine. I cannot guarantee this to you. Nobody knows. But by the time you get your degree in 4 years, I'm sure that COVID-19 will be only a bad memory for many of for the people. Yes. So also we here in Hungary, here in Budapest, we are missing the tourists from the city. The city is not the same. Something really, really different without the tourist. And also believe me, and I believe it's similar in Vietnam, we are, I wouldn't say badly dependent, but we are really dependent on tourism. So everybody is doing their best to make sure that tourism can get restarted. And this will also benefit you. How? If hotels are back in operation, they will surely need English-speaking students from all over the world. And I'm saying that your Vietnamese language knowledge is an asset here in Hungary. So I'm always encouraging Vietnamese students to come, because not many people speak Vietnamese here. Okay, so it's going to be something really, really important. Câu trả lời ở đây là theo như cái dự đoán của cô thì đến tháng 9 này thì có khả năng là chính phủ của Hungary sẽ kiểm soát được dịch Covid. Tất nhiên là cô không thể đảm bảo chắc chắn 100%, nhưng mà với cái tình trạng hiện tại thì cô dự đoán rằng là đến tháng 9 thì có thể là du học sinh sẽ không cần phải cách ly nữa, mà có thể học. Và một cái điều nữa là một cái chương trình đào tạo nó kéo dài 4 năm, thì sau 4 năm đó thì Covid nó cũng chỉ là một cái kỷ niệm tồi tệ mà thôi, chứ nó không thể kéo dài lâu như vậy được. Và ngay khi mà bản thân Budapest là một thành phố du lịch và thành phố đã trở thành một cái nơi rất là khác lạ khi mà không có khách du lịch, do đó ngay khi mà dịch qua đi và lệnh hạn chế được dỡ bỏ thì tất cả các cái cơ sở kinh doanh du lịch, nhà hàng, khách sạn ở trong thành phố sẽ được mở lại, và khi đó thì nhu cầu đối với những cái nguồn nhân lực nói tiếng Anh sẽ rất là lớn. Cô nói là cô không biết Việt Nam thế nào, nhưng mà Hungary là một đất nước phụ thuộc nhiều vào khách quốc tế, khách du lịch. Thế cho nên là khi mà các cơ sở du lịch mở lại thì chắc chắn là sẽ có nhu cầu, và một phần nữa là cộng đồng người Việt Nam cũng là một phần trong cái nền văn hóa của Hungary, cho nên là các cửa hàng cũng có nhu cầu tuyển dụng nhân viên mà biết sử dụng tiếng Việt. Cho nên là các bạn cũng đừng quá lo lắng về việc là không được đi thực tập, bởi vì chương trình nó sẽ kéo dài, chương trình học sẽ kéo dài, và tại thời điểm bạn có thể kết thúc được thì các cơ sở người ta đã mở cửa để nhận người vào làm việc rồi. Câu hỏi tiếp theo là lợi ích của việc bắt đầu học kỳ trực tuyến của em thay vì đợi đến khi các hạn chế được dỡ bỏ là gì? The next question is, what are the benefits of starting my semester online instead of waiting until the travel restriction are lifted? Yeah, thank you. Very good question. So we encourage everybody not to wait, because we can never know. If you just turn back time a year ago, this was the really beginning of the COVID situation. At that time, nobody knew that it will last so long. Nobody knew. So we do encourage everybody to start online. Maybe you will have to do only 1 or 2 semesters at the worst, maybe only 1 online, and then you can join us physically here in Budapest. And this way, you will not have a gap semester, a gap year, because it's, again, really important to continue your studies, not to stop. Câu trả lời của cô là cô khuyến khích tất cả các bạn sinh viên nên bắt đầu học tập ngay, kể cả là học theo hình thức online, bởi vì nếu mà quý vị và các bạn có thể nhớ lại vào khi mà dịch mới xảy ra vào đầu năm ngoái, thì mọi người cũng tại thời điểm đó, khi mà hình thức online, học online bắt đầu xuất hiện, thì mọi người cũng không nghĩ là dịch nó có thể kéo dài đến như vậy. Vì vậy là cô khuyến khích tất cả các bạn sinh viên là nên bắt đầu học online ngay một học kỳ, và có thể học trực tiếp với trường trong kỳ tiếp theo,
thay vì chờ đợi, bởi vì như vậy thì bạn sẽ có một cái kỳ trống trong cái khoảng thời gian của bạn. Và đối với việc đào tạo và việc học tập thì việc mà học tập liên tục là điều rất là quan trọng. Câu hỏi tiếp theo là nhà trường sẽ bắt đầu giảng dạy trên lớp vào tháng 9 hay không? We need to start classroom teaching in September. Okay, so at this point, nobody knows if we can start the classroom teaching. We do believe that we can start it, but obviously it will have to be decided by the government, and we are waiting for the instructions. Câu trả lời cho câu hỏi này là hiện tại thì trường chưa có thông báo gì từ chính phủ về việc là có cho phép mà học trực tiếp vào kỳ tháng 9 này hay không. Tuy nhiên thì cô cũng rất là tin tưởng rằng đến kỳ tháng 9 này thì các lớp có thể diễn ra lớp học mà trực tiếp một cách bình thường, và trường thì cũng đang chờ đợi các hướng dẫn từ chính phủ. Câu hỏi tiếp theo là tôi phải làm gì nếu tôi không thể nộp thị thực hoặc không được cấp kịp thời? The next question is, what should I do if I cannot submit my visa or it is not granted in time? Yes, it can happen. So we encourage everybody to start thinking of your visa in due time, because sometimes visa evaluation can take long weeks. By long weeks, I mean over 4 weeks. So we encourage everybody to start applying today. Again, don't forget the discount. And also, please remember that we can secure you an early bird discount, which means that again, an additional 10% discount can be, you can get 10% discount from the first year tuition fees if you make the payment no longer or no later than the end of May. So if you apply today, you can get various discounts, and also you can be ahead of others at the visa section, and you can secure your visa in time, which means that you can come in time, in due time to start your studies. Câu trả lời ở đây là vì thời gian xét visa hiện tại cũng khá là dài, thông thường từ 4 tuần trở lên, cho nên là cô khuyến khích các bạn là nên nộp hồ sơ sớm cho trường để có thể xin visa cho kịp. Và một cái điều nữa là các bạn cần tận dụng cái ưu đãi hiện tại mà trường cung cấp cho du học sinh khi đăng ký qua ADC, cũng như là cái ưu đãi mà khi mà được thêm ưu đãi 10% nữa nếu mà các bạn chuyển tiền học phí sớm trước tháng 5 đó, thì các bạn sẽ ngoài cái ưu đãi thông qua ADC thì các bạn còn được giảm thêm 10% học phí nữa. Cho nên là cô khuyến khích các bạn nên nộp hồ sơ càng sớm càng tốt. Câu hỏi tiếp theo, trong trường hợp nếu đơn xin visa của sinh viên bị từ chối thì sao? The next question is, what happens if my visa application is rejected? Yes, so I have to tell you that it's really unusual that Vietnamese visas are rejected. And also, I want to confirm it to you that we will be making our level best to make sure that you can have your visa. But also, very, very importantly, you will have to secure all the documents are correct, and you will have to collect all the documents that are listed. So even if you secured everything and the visa is rejected, in this case, we can turn to our visa lawyer who can write an appeal to you. So no worries. Câu trả lời ở đây là thông thường thì các trường hợp mà bị từ chối visa đối với du học sinh Việt Nam rất là hãn hữu, trừ phi là các bạn một khi mà các bạn đã chuẩn bị hồ sơ một cách chính xác đầy đủ và trường đã kiểm tra rồi thì rất khó có khả năng để mà rớt visa. Nhưng nếu mà trong trường hợp hãn hữu mà bị trượt visa đó thì trường sẽ nhờ sự hỗ trợ của các văn phòng luật sư để viết thư giải trình để gửi cho lãnh sự quán. Câu hỏi tiếp theo là nếu biên giới Hungary đóng cửa vào tháng 9 thì sẽ như thế nào vậy cô? What will happen if the border is closed in September? Yes, so as I mentioned to you, we don't have any clear understanding of this pandemic.
But with the vaccines available, we do hope that the borders will no longer be closed in September, but still we have to take it into consideration that traveling will still be really problematic, and many students will prefer to stay in the safety of their homes. So as I mentioned, at this point, there are no clear rules of how the education will start in September, but the management of Budapest Metropolitan is dedicated to make sure that each and every student who wants to study at us can start their studies. And if there are some countries, if there are some students who cannot enter the country, we will definitely offer them online modes of starting the education, while we understand that majority of the students want to come here face to face. Câu trả lời ở đây là hiện tại thì trường chưa nhận được bất cứ một cái hướng dẫn gì cũng như thông báo gì từ chính phủ về việc là việc học tập sẽ diễn ra như thế nào vào kỳ tháng 9. Nhưng hiện tại thì ban quản lý của trường cũng đang làm việc nỗ lực hết mình để cố gắng hỗ trợ cho các sinh viên ở tại các nước nếu không có khả năng mà tới nhập học được tại Hungary vào kỳ tháng 9 thì có thể học online. Còn những học sinh khác có thể tới học được thì vẫn học bình thường. Thì hiện tại thì cũng chưa có thông tin gì cụ thể cả, thì trường sẽ thông báo sau. Câu hỏi tiếp theo là các khóa học trực tuyến sẽ tương tự như học trực tiếp trên lớp phải không cô? The next question is, will I have the same courses during online learning as if I was present in person, please? Yes, so it's really important that the timetable of online and face-to-face is the same. So it's really good news for those students who don't want to or don't dare coming here, because you will have exactly the same programs available for you. There might be a bit of changes or a bit of differences, but the differences will not be major, will not be huge. Câu trả lời ở đây là chương trình học online hay chương trình học trực tuyến thì đều có cùng một cái bảng thời gian học tập giống hệt nhau, tức là thời khóa biểu giống hệt nhau. Thì dù là học online học trực tuyến thì đều học cùng một khung giờ, thì những sự khác biệt có thể sẽ là rất là nhỏ chứ không phải là khác lớn, còn lại đều là giống nhau hết. Câu hỏi tiếp theo là liệu có vấn đề gì nếu tôi không sang Hungary để học tập sau hơn một học kỳ hay không? What if the problem lasts for more than one semester, that I cannot travel to Hungary to study for longer time? Yes, so again, let's hope that, as I mentioned, this pandemic is tackled, and I do hope that the situation is something really similar in Vietnam, that you have more and more vaccine available and more people can get the vaccine. And I can only share the announcement of the Hungarian government that we do believe that over half of the Hungarian population can get the vaccine before May or June. So I do believe that so to say, we can see the end of this tunnel, and this will clearly mean a new era in higher education and also in the life of Budapest Metropolitan. So we also understand that some of the students are still afraid, and they want to keep their safety. And we also believe that safety is the first. So that's why we try to give the best possible answers to these questions, retaining the online mode, but also focusing on face-to-face education. So that means the student can study for more than one semester, right? Yes, this is the hope of Budapest Metropolitan. As I mentioned, we will give the chance for everybody to start their studies online. If travel restrictions will be in operation or in force in September. Câu trả lời ở đây là hiện tại thì mặc dù chính phủ cũng chưa có hướng dẫn gì cả, nhưng mà hiện tại cũng đã có thông báo đảm bảo gửi cho các cơ sở ở trong Hungary là đến tháng 5 và tháng 6 thì một nửa dân số của Hungary sẽ được tiêm vaccine, và thì cô cũng hy vọng là đến thời điểm tháng 9 thì tình hình cũng sẽ được cải thiện. Còn nếu trong trường hợp mà đến kỳ tháng 9
tại đất nước của sinh viên mà lệnh phong tỏa vẫn chưa được dỡ bỏ đó, thì sinh viên có thể tiếp tục học online trước khi có thể tới Hungary để tiếp tục lớp học trực tiếp của mình. Câu hỏi tiếp theo, chi phí cho học cả học kỳ học trực tuyến có rẻ hơn không cô? The next question is, does it cost less to complete the whole semester online? Yes, as far as I know, the prices will be the same for online and face-to-face education. Câu trả lời ở đây là học phí sẽ là như nhau đối với cả chế độ học online hay là học trực tiếp. Câu hỏi tiếp theo là trường có học bổng cho sinh viên quốc tế không cô? Điều kiện để nhận được học bổng là gì? Hạn xét học bổng là ngày nào? Vậy cô học bổng là học bổng được cấp một lần hay cấp theo từng năm? The next question is, do you provide a scholarship for international students? What are the criteria for scholarship? When is the deadline for the scholarship? Is scholarship a one-time scholarship or an annual scholarship, if any? Yes, so maybe if you were following our presentation, you remember that we are offering the Matthew Excellence Scholarship, which is available for newcomer students as well. It means that students can get a 1,000 euro discount or scholarship from their tuition fees. The scholarship can be retained, and if you are a second or third year students, you can get the very same scholarship. Applying for the scholarship is merit-based, so we encourage everybody to go for this. How do we evaluate the applications? We will check the transcripts. We will check the English language skills of the applicant, and also we will take the Skype interview into consideration. Câu trả lời ở đây là nếu mà các bạn xem trở lại cái phần trình bày của tôi trước đây ấy, thì trường có học bổng đầu vào dành cho sinh viên quốc tế, thì cái học bổng này sẽ có thể được duy trì sang các năm tiếp theo nếu như du học sinh tiếp tục duy trì được thành tích học tập của mình. Và cách thức mà trường xét để cấp học bổng đó là trường dựa vào bảng điểm của học sinh cũng như là trình độ tiếng Anh của học sinh, và có một cái buổi phỏng vấn đối với học sinh khi mà xét cấp học bổng. So what is the deadline for the scholarship, entrance scholarship? Yeah, there's no deadline for that. The deadline is the end of the application deadline, so you don't have to worry about that. So you automatically consider the scholarship? It's not automatic, but students should indicate to us that they are running for the scholarship. When you apply to us, you will find a section or a field in which we ask, do you want to run for the scholarship? And you have to indicate that, yes, I'm running for the scholarship. And also at the Skype interview, please mention. And also if you let me know that this and that students are running for the scholarship, I will just put a special flag on them. No worries. Câu trả lời ở đây là không có thời hạn gì cho việc nộp để xin xét hồ sơ cấp học bổng cả. Mà khi các bạn nộp hồ sơ xin học thì các bạn sẽ được sẽ đánh dấu ở trong cái phần thông tin mà điền form đó, là các bạn có nhu cầu để xin học bổng hay không, và có chấp nhận để tham gia phỏng vấn qua Skype hay không. Thì khi đó khi mà trường xem xét hồ sơ của bạn thì trường sẽ đưa bạn vào danh sách để xét học bổng. Câu hỏi tiếp theo là nếu em học trực tuyến thì liệu em có được cấp học bổng không? The next question is, can I receive the excellent scholarship if I study online? Yes, you can. The good news is that you can. The excellent scholarship will be based on your English language skills, your transcript, and the evaluation of the Skype interview. Câu trả lời ở đây là sinh viên vẫn có thể được nhận học bổng nếu học theo hình thức học trực tuyến, và trường sẽ căn cứ vào bảng điểm, trình độ tiếng Anh và phỏng vấn qua Skype đối với học sinh. Câu hỏi tiếp theo là sinh viên có được đi làm thêm trong thời gian học tập tại trường không? Can students work part-time while studying at the university? Yes, I also mentioned that students can work part-time. They can work 20 hours per week. And by working 20 hours per week, they can earn roughly 250 euros, which is roughly half of the average living expenses here in Hungary.
Câu trả lời ở đây là cô có nhắc đến việc được đi làm thêm đối với du học sinh trong phần trình bày của cô, và cái phần thu nhập mà từ việc làm thêm đó là khoảng 250 euro trong một tháng, tức là chiếm một nửa phần chi phí sinh hoạt phí của du học sinh trong một tháng. Câu hỏi tiếp theo là sau khi tốt nghiệp, sinh viên quốc tế có được ở lại đi làm không? Nếu có, trường có hỗ trợ sinh viên tìm việc làm tại Hungary hoặc châu Âu hay không? After graduation, can international students stay and work? If yes, does the university support students in finding jobs in Hungary or Europe? Exactly. So the good news is that students can stay in Hungary for as long as 9 months, and the university supports them to find a job. So firstly, as I mentioned, we offer internship to each and every student. So nobody can get their degree without having an internship. Also, I mentioned the My Brand initiative of the university, which means that students get special training each semester to secure their chances at the job market. And finally, we have a dedicated career center which helps students to find work. And we also have a lot of Facebook groups in which students are just sharing some job advertisements, for example, where they are already working and they are looking for another co-workers. So I would say that whoever wants to find job here in Hungary will find a job. Câu trả lời ở đây là trường có hỗ trợ cho sinh viên sau khi tốt nghiệp. Thì bản thân trong quá trình học thì tất cả các sinh viên đều không thể tốt nghiệp được nếu không tham gia kỳ thực tập. Đấy là điều thứ nhất. Thứ hai là trường có chương trình My Brand, đó là chương trình đào tạo cho sinh viên các cái kỹ năng cần thiết và sẵn sàng cho thị trường lao động. Và thứ ba là hiện tại trường có một trung tâm hướng nghiệp, tức là trung tâm hỗ trợ việc làm của trường, hỗ trợ cho sinh viên có thể tìm được việc làm mong muốn. Và cái thứ tư nữa là hiện tại ở trường có rất nhiều các cái nhóm ở trên Facebook. Ở đó thì có thể là cái nhóm tuyển dụng, hoặc là cái nhóm mà tìm những người mà đồng hành làm việc, hoặc là những cái người mà đã từng học ở trường và bây giờ hiện tại đang đi làm và cần tìm thêm cái nhân lực để làm. Do đó thì tất cả những cái hình thức đó sẽ hỗ trợ cho sinh viên có thể dễ dàng kiếm được công việc sau khi tốt nghiệp. Còn đối với thời gian để làm việc sau khi tốt nghiệp thì như cô đã trình bày là sinh viên sẽ có 9 tháng ở lại để làm việc tại Hungary. Trường có hỗ trợ gì cho học sinh về việc tìm việc làm sau khi tốt nghiệp không? This question is you already answered. Câu hỏi này cô đã trả lời câu hỏi trước rồi, nên chúng ta sẽ chuyển sang câu hỏi tiếp theo. Me2 có ký túc xá không, và từ trường đến ký túc xá có xa không? The next question is, does Me2 have a dormitory and how far is it from the campus? So we have various dormitories. At this point, we have 3 contracted dormitories. One of them is just across the street of the main campus, 2 minutes walk or even less. Another one is like 10-15 minutes by public transportation. Another one is located in the downtown of the city, so students can choose the most appropriate and most suitable for them. So how far is it from the downtown to your campus? Downtown and or main campus is like 20 minutes by public transport. Okay. Hiện tại thì trường có 3 đơn vị cung cấp ký túc xá, mà ký hợp đồng với trường để cung cấp ký túc xá cho sinh viên của trường đó. Thì ký túc xá gần nhất là cách trường có 2 phút đi bộ thôi, nằm ngay ở bên kia của khu học xá. Cái khu campus thứ hai thì xa hơn một chút, có thể là đi xe buýt mất khoảng 10 phút. Còn campus xa hơn thì nằm ở khu vực trung tâm của thành phố, thì cách khoảng 20 phút đi bằng phương tiện công cộng. Câu hỏi tiếp theo là vui lòng cho biết các sinh viên quốc tế muốn vào học các chương trình cử nhân của trường có phải thi đầu vào của trường hay không? The next question is, please let me know if international students who are interested in studying undergraduate program at Me2, they should have to pass your university entrance exams. We don't have a university entrance exam. What we have is a Skype interview. So please remember, a Skype interview will have 4 parts.
First part is the short introduction, ice-breaking, like family and hobbies. The second one is the academic part in which we will ask about the academic background and the motivation of the student. Third part is when we ask about Hungary. So why do you want to come to Hungary? And the fourth part is the online mathematical test. So this is the entrance examination, which is actually a Skype interview. Câu trả lời ở đây là trường không có các kỳ thi đầu vào cho các chương trình học cử nhân, mà thực tế là trường sẽ chỉ có một buổi phỏng vấn cho đầu vào bao gồm có 4 phần như cô đã hướng dẫn. Thứ nhất là giới thiệu về bản thân cũng như là về cái môi trường đất nước mà bạn sinh sống. Thứ hai là liên quan đến cái giáo dục mà bạn đã được trải qua, cũng như là cái động lực tại sao bạn lại muốn đi học tại trường. Và thứ ba là lý do tại sao bạn lại chọn Hungary để theo học. Và thứ tư là bạn sẽ làm bài kiểm tra về toán. Như vậy thì cái bài kiểm tra đầu vào của trường thực ra nó cũng chỉ là một buổi phỏng vấn qua Skype mà thôi. Câu hỏi tiếp theo là xin cô cho lời khuyên để du học sinh Việt Nam đang có nguyện vọng sang học tập tại MITU cần chuẩn bị gì và sang trường cần làm gì để có hoàn thành tốt được chương trình học tại trường. Xin cảm ơn. The last question for today is to successfully complete study programs at MITU. Please give some advices for prospective students in Vietnam. What to prepare now and what to do when they are at your MITU. Thank you. Yes, so firstly, I would suggest you to get some confidence for the Skype interview because it's going to be conducted fully in English because we cannot speak Vietnamese, I'm afraid. So think about the questions that I already mentioned to you. Think of how would you answer them. And very importantly, think of your motivation of why coming to Hungary. I believe that Hungary offers a lot of possibilities to students, and I badly encourage everybody to find out more about Hungary. At the beginning of this event today, we have seen a wonderful video, but there are so many videos available. So take your time, check them, and try to get motivated, try to get attached to Hungary. If you do that, surely you can persuade us that you are the right candidate for us, and we will give you admission to our September batch. Câu trả lời ở đây là điều mà bạn cần phải chuẩn bị đó là sự tự tin để bước vào buổi phỏng vấn qua Skype với trường. Thì ngoài các cái câu hỏi mà cô đã hướng dẫn trong cái phần trình bày thì bạn cũng có thể suy nghĩ tìm thêm là động lực của bạn khi bạn tới Hungary học là gì. Và tiếp theo nữa là ở ngay phần đầu của chương trình có một cái video rất là hay giới thiệu về Hungary đó. Thì ở trên internet có rất nhiều các video khác nữa cũng giới thiệu về Hungary. Vậy thì bạn nên tìm kiếm các cái video tương tự để xem và bạn tìm hiểu để xem là lý do tại sao bạn lại muốn đi học ở Hungary, tại sao bạn lại muốn gắn bó với Hungary. Và khi bạn cho trường biết lý do tại sao thì khi đó trường sẽ cung cấp cho bạn cái thư mời nhập học. Thì đấy là cái lời khuyên cũng như câu trả lời của cô. Và đấy chính là cái câu trả lời cuối cùng, câu hỏi cuối cùng của buổi ngày hôm nay. Rất cảm ơn cô đã tham gia phần hỏi đáp và xin cảm ơn cô đã tham gia với chương trình ngày hôm nay. This is the last question for today. Thank you for joining us, Nóra. Yeah, so thank you indeed for the kind invitation. It was my pleasure to talk to Vietnamese students. And as a summary, I would tell about Budapest Metropolitan that, as you could see, this university opens up so many opportunities to you. Just think about the Northumbria program, think about the Erasmus program with which you can go to various partner universities, and finally the Florida program, which can take you to Florida in Miami in the United States. We understand that the COVID-19 situation is putting a lot of question marks to you, but believe me, we as the university, we also try to find the answers, the best answers, I would say, to these questions. So feel free to turn to ADC. They are trusted partners of ours,
They have an understanding of our application procedure, and they will help you through. They all have application procedure. Please don't forget about the various discounts I was offering you today, and don't hesitate to apply as soon as possible. Cô nhân đây cũng rất là cảm ơn quý vị cũng như là phụ huynh cũng như học sinh đã theo dõi cái buổi hội thảo ngày hôm nay, và cô rất hân hạnh được tham gia cái buổi hội thảo này. Và cái điều mà cô mong muốn mà tất cả mọi người ghi nhớ đó là trường Budapest Metropolitan cung cấp cho du học sinh rất nhiều các khóa học hữu ích trong tương lai, cũng như là có các chương trình. Quý vị cũng đừng quên trường sinh viên có thể lấy được bằng cấp Anh Quốc từ trường Northumbria, cũng như là tham gia vào chương trình Erasmus để có thể tham gia được, có thể được trực tiếp tới rất nhiều các trường đại học nổi tiếng trong khu vực châu Âu cũng như trên thế giới. Và chương trình cuối cùng đó chính là chương trình mà trao đổi thực tập hưởng lương ở Florida của Hoa Kỳ. Thì đấy là những cái điều mà cô mong muốn mọi người nhớ. Và một điều nữa đó là cô cũng khẳng định rằng ADC Du học là đại diện đáng tin cậy và chính thức của trường tại Việt Nam. Học sinh có thể hoàn toàn tin tưởng khi tới làm thủ tục thông qua ADC, và ADC biết rất rõ quy trình nộp hồ sơ cũng như hướng dẫn học sinh để có thể được nhập học được tốt nhất. Và về liên quan đến và một cái nữa đó là liên quan đến các cái ưu đãi mà nhà trường dành cho sinh viên của ADC cũng như các sinh viên nộp học phí sớm trước cái tháng 5 của năm nay cho kỳ tháng 9 năm nay. Về liên quan đối với dịch Covid-19 thì khẳng định từ trường cũng là trường đang làm tất cả mọi cái công việc có thể tốt nhất để sinh viên có thể tham gia được khóa học của mình tại trường Budapest Metropolitan. Do đó là quý vị và phụ huynh học sinh cũng có thể hoàn toàn yên tâm là trường sẽ có các biện pháp mà đối phó thích hợp đối với đại dịch để có thể cung cấp được cái chương trình học tập tốt nhất cho con em mình. Xin cảm ơn tất cả quý vị, và về chúng tôi sẽ quay trở lại với Mr. Tuấn. Thank you, Nóra. So thank you indeed. Bye bye. Bye bye. Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vừa theo dõi phần hỏi đáp với cô Nóra, giám đốc tuyển sinh đến từ Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary. Phần hỏi đáp cũng đã khép lại chương trình hội thảo du học trực tuyến giới thiệu về Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary. Thank you, Ms. Nóra Szénási, for your talking with us today. Ladies and gentlemen, now we come to the end of the seminar. Thanks for joining us. Xin đặc biệt cảm ơn cô Nóra, giám đốc tuyển sinh đến từ trường Budapest Metropolitan Hungary, đã tham gia với chúng ta trong hội thảo ngày hôm nay. Xin cảm ơn các quý vị và các bạn đã tham gia buổi hội thảo này. ADC Du học tự hào là đại diện tuyển sinh chính thức của Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary tại Việt Nam. Mọi thông tin chi tiết về Trường Đại học Budapest Metropolitan Hungary và du học Hungary được đăng tải trên website của ADC Du học www.adcduhoc.vn. Điện thoại liên hệ 098 650 1219, hotline 096 779 9588. Xin chào và hẹn gặp lại các quý vị và các bạn trong các hội thảo du học trực tuyến tiếp theo.